Từ đơn giản nhất có thể gọi đến cân đầu vân, sau đó là chế ngự nước, bay lên mây và lái sương mù. Cuối cùng, liệu anh ta có thể trở thành một hạt đậu bất tử? Trước kia có một ngọn núi đậu hũ, trên núi có lão đạo sĩ tên là Lưu An. Mấy ngày nay từ trên trời rơi xuống đá lạ, hóa thạch biến thành lò luyện đậu. Lưu An đang cầm hạt đậu, muốn luyện chế ra tiên dược, nhưng không nghĩ tới hạt đậu thật sự biến thành hình dạng con người, và họ trở thành một gia đình của riêng mình, tên là Đậu tộc. Nhóm Đậu bái Lưu An làm sư phụ. Lưu An thì đem kỹ nghệ làm đậu hũ truyền cho Đậu tử, cũng đem tiên thuật cả đời học dạy cho Đậu tộc, ví dụ như đằng vân giá vụ, ngự vật phi hành. Nhóm tiểu Đậu tử đi theo Lưu An dốc lòng tu luyện. Tiên thuật chi đạo, bác đại tinh thâm, cần quanh năm tu luyện mới có thể nắm giữ. Bên trong có một hạt đậu gọi là đậu phúc, cậu ta luyện cái gì cũng không thành. Không bao lâu, Lưu An hóa thành tiên, chỉ để lại đám đậu tử ở núi đậu hũ khổ tâm tu luyện. Nghĩ có thể giống như sư phụ thành tiên, bi kịch chính là có người luyện đến phát điên, có người luyện đến mất tích. Cuối cùng chỉ còn lại hạt đậu nhỏ tên là đậu phúc kia. Có đậu đi tới dưới chân núi, dựa vào làm đậu phụ mưu sinh, còn thành lập đậu phúc trấn, sống cũng coi như an nhiên. Sau khi lớn lên đậu phúc cũng đi tới trấn đậu hũ, bất quá y vẫn kiên trì mỗi ngày tu tiên. Ví dụ như không có việc gì liền vụng trộm luyện thuật xuyên tường, thiếu chút nữa đụng vào tường thành sữa đậu nành. Trên thực tế, những hạt đậu khác đều coi hắn là tiểu thần kinh, chỉ có đậu phúc tự cảm thấy ổn. Nhà môn ban bố lệnh cấm tiên, không ai ủng hộ đậu phúc tu tiên nữa, duy chỉ có một hạt đậu gọi là đậu hương, ủng hộ đậu phúc làm việc mình muốn làm. Tối hôm đó đậu phúc gặp được một viên đậu đen, muốn đuổi theo, ngược lại bị coi là trộm cắp. Theo đó đậu phúc bị bắt vào ngục giam Đậu Hũ Sơn. Trên thực tế đây là bệnh viện tâm thần, đi vào đây không có một hạt nào có thể đi ra, giống như hạt đậu già này, đã ở đây nửa đời người. Đậu phúc phát hiện lão đậu tử này cùng đại tiên trong sách giống nhau, cảm thấy mình vinh hạnh được thấy cao nhân. Lão đậu tử thấy có duyên với đậu phúc, liền đáp ứng dạy hắn. Còn chưa nói, lão đậu tử tuy rằng có chút hồ đồ, nhưng dạy pháp thuật cho đậu phúc lại là tuyệt đỉnh pháp thuật. Đậu phúc dưới sự chỉ điểm của lão tiến bộ thần tốc, cho đến một ngày, đậu phụ bị táo đập trúng, thiên linh cái được mở ra, học được ngự vật phi hành, còn có thể bay lên mây. Lợi hại nhất chính là hắn rốt cục học được thuật xuyên tường trốn khỏi ngục giam. Đậu phúc quyết định vẫn là tu tiên trên núi Đậu Hũ, như vậy cũng sẽ không ảnh hưởng đến những đậu khác. Đậu Hương thẩm mến cũng một lòng đi theo. Gặp phải một dòng suối nhỏ không có cầu, Đậu Hương lúc này mới biết được đậu phúc thật sự tu luyện ra siêu năng lực. Hai hạt đậu rốt cục trên đường lên núi thổ lộ, đi tới chỗ tu tiên. Năm đó, nơi này đã rất hoang tàn. Đậu phúc bái ở dưới tượng đá cầu xin sư phụ mang hắn được thành tiên. Không nghĩ tới, thật đúng là có đạo kim quang hạ xuống. Đậu phúc ngồi lên đài sen sắp thăng thiên. Ở chỗ này hắn thấy được sư phụ ngồi thiền, nhưng phát hiện sư phụ lại bị nhốt ở nơi này. Nơi này cũng không phải tiên giới gì, mà là một phi thuyền ở địa cầu khác. Ở đây có một đám đậu đen. Cái này dường như hồi đó đậu đen bị tộc nhân trục xuất, khi đi ngang qua địa cầu thì viên đá năng lượng rơi xuống trần gian, tức là nó được Lưu An dùng để luyện đậu, cũng chính là bị Lưu An lấy đến tu luyện đậu. Đậu phúc rốt cục hiểu được thế gian căn bản không có tiên thuật, chỉ có khoa học kỹ thuật ngoài hành tinh. Nhưng sư phụ tin tưởng chắc chắn tiên thuật nhất định là có. Bên này đang nói, đậu hương cũng bị bắt tới, vì hắc đậu phóng ra tia sét công nghệ. Đậu hương bị đậu đen hấp thụ năng lượng biến thành hình thái của đậu. Đậu phúc thấy vậy tức giận bộc phát, quyết tâm solo hắc đậu tinh nhân. Bọn đậu đen không tu tiên thuật gì, bọn họ chỉ phát triển khoa học kỹ thuật, lực lượng robot trấn áp pháp thuật của đậu phúc. Theo đó đậu phúc cũng bị biến thành một hạt đậu. Đậu đen mục đích chính là hút năng lượng đậu để thu hồi năng lượng. Lập tức đậu phúc trấn, tất cả đều bị hút khô năng lượng, ném vào lò luyện đan làm đậu phụ. Chỉ có đậu phúc, khi bị ném về lò luyện đan, tiên hồn của hắn cũng không có biến mất, một lần nữa nảy mầm trong lò luyện đan. Đậu hoa kết thành đậu quả, lại tái sinh. Hắc đậu lúc này mới biết thu hồi đậu tu tiên là không thể. Sau khi đậu phúc lấy lại được thân thể, tu vi so với lúc trước còn cao hơn. Nhóm tiểu hắc đậu tử liên thủ cũng không phải là đối thủ của hắn ta. Thanh kiếm gỗ cũng có thể được sử dụng như một cái khiên, thật sự là vi diệu. Sau khi giết hết mấy tiểu đậu đen chỉ trong vài giây, hắc tử lão đại lái robot lên sân khấu. Lúc này đậu phúc biết thủ đoạn của hắn. Đầu tiên là chặt đứt dây điện của robot, sau đó là một kỹ xảo tất sát, đem robot đậu đen đánh ngã trên mặt đất. Robot đậu đen mở ra chế độ chạy trốn, mà lúc này vừa vặn là đêm thất tâm liên châu. Lúc này thời cơ tốt nhất để thành tiên. Đậu phúc dẫn mượn lực lượng tiên giới, một kiếm đi xuống, trực tiếp xuyên qua robot. Phi thuyền cũng đồng loạt nổ tung, thị trấn đậu phụ đổ nát hoang tàn, chỉ còn lại sư phụ và đậu phúc. Sư phụ nhìn thấy vậy đem tu vi cả đời đúc lại lò luyện đan, theo lò luyện đan phóng thích ra năng lượng,
Trấn Đậu Hũ lại biến thành bộ dáng lúc trước. Nhóm tiểu đậu tử nhìn lên núi Đậu Hũ, lúc này mới biết là sư phụ Lưu An cứu bọn họ. Lưu An xả thân vì đậu mà cảm động tiên giới, lúc này đây thật sự có thể thành tiên, mà Đậu Hương lại không thể sống lại, bởi vì nàng đem cơ hội sống lưu lại cho Đậu Phúc. Sư phụ nói cho Đậu Phúc, Đậu Hương chưa tái sinh là bởi vì thời cơ còn chưa tới, làm đậu phụ, luyện tiên thuật đều là đạo. Câu chuyện cuối cùng, Đậu Hũ trấn không còn đậu phụ mất tích, mà Đậu Phúc cũng nghe theo lời dạy của sư phụ, một bên làm đậu phụ, một bên tu tiên ngộ đạo. Đậu hương được trồng trong chậu hoa, nảy mầm, nở hoa, kết đậu. Một lần nữa gặp lại Đậu Phúc. Đậu Phúc chuyện chuyển thể từ truyền thuyết về nguồn gốc của đậu phụ. Câu chuyện hoạt hình nhỏ đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn, đừng quên ấn like và đăng ký nha.